Đến với một bệnh viện để tìm kiếm những người rất quan tâm đến sức khỏe của mình và tìm hiểu về những xu hướng chữa bệnh mới. Chúng tôi bắt chuyện ngẫu nhiên với nhiều người và đặt cho họ một câu hỏi giống nhau. Bạn có biết y học chính xác là gì không? Và hầu hết câu trả lời đều là Dạ em không biết ạ. về cơ bản, y học chính xác là một phương pháp điều trị phân loại bệnh nhân vào các nhóm bệnh khác nhau với các quyết định điều trị, can thiệp và chỉ định thuốc phù hợp với từng cá nhân dựa trên sự tổng hợp, phân tích dữ liệu về gen. Buổi hội thảo Innovate Talk số 2 của VinFuture tập trung vào những công nghệ chẩn đoán ung thư chính xác, một mảng nội dung đầy thú vị và tiềm năng của y học chính xác. Về chẩn đoán y học chính xác thì em nghĩ là nó sẽ liên quan nhiều tới những cái bộ gen luôn ấy ạ. Về DNA, về vật chất di truyền ấy. Những cái kỹ thuật mà để tìm ra được bộ gen về vật chất di truyền thường thì sẽ là có độ chính xác cao và nhạy hơn rất là nhiều so với những cái phương pháp kỹ thuật thông thường. Nhưng mà về việc áp dụng vào thực tế thì nó cũng chưa được phổ biến, bởi vì có thể là giá thành nó cũng hơi cao. Em nghĩ rằng đây là một phương pháp quan trọng bởi vì phải có những cái chẩn đoán chính xác thì các bác sĩ và các bệnh nhân mới có thể biết rõ được tình trạng phát triển của ung thư và có được các phác đồ điều trị thích hợp. Cái bộ gen của con người ấy là nó khác nhau, và như vậy ấy, thì nó sẽ quyết định là cái việc tổng hợp các cái enzyme là cái số lượng nhiều hay ít là khác nhau, và như vậy nó liên quan cụ thể đến là chuyển hóa thuốc. Thế thì y học cá thể nó giống như cái việc là bây giờ mình đóng giày ấy, ví dụ như có một cái người này có một cái chân rất là đặc biệt và chỉ có đóng cho người đấy một đôi thôi, thì nó hoàn toàn khác với cái việc là chúng ta đóng giày cho hàng nghìn hàng vạn người. Mắc vào một cái đó là cái chi phí của nó sẽ rất là khác nhau, nhưng mà rõ ràng là chúng ta không thể tránh khỏi một cái xu hướng của tương lai, đó là y học cá thể. Buổi hội thảo Innovate Talk về chẩn đoán ung thư chính xác xoay quanh những chia sẻ về các công nghệ và nghiên cứu của giáo sư Brian Cunningham, giám đốc Trung tâm Chẩn đoán mầm bệnh Đại học Illinois Urbana-Champaign cùng các cộng sự. Đây sẽ là cơ hội cho cộng đồng y học Việt Nam được đi xuyên qua một lối đi tắt để đến với những cập nhật công nghệ hiện đại và ưu việt hàng đầu thế giới. Khi mà nghe thông tin về hội thảo này thì em thấy rất là hào hứng, bởi vì bản thân em rất là thích những chủ đề như thế ạ, bởi vì nó đề cập về cái tính chính xác cao hơn ấy ạ. Cũng chính vì lý do này mà bây giờ em có mặt ở đây, em xin thầy lên đây để bọn em làm, để em tìm hiểu sâu hơn về những cái phương pháp như thế. Hiện nay thì em quan tâm đến các dấu hiệu sinh học, trong tiếng Anh là biomarkers. Mỗi loại ung thư có thể có những loại biomarkers cụ thể để có thể giúp chẩn đoán chính xác và nhanh chóng từng loại ung thư, cũng như là có thể chẩn đoán từng giai đoạn của ung thư một. Nay em đã nghe về point of care device là một thiết bị có thể chẩn đoán ung thư chính xác nhanh chóng, thì em nghĩ là thiết bị này sẽ giúp ích rất nhiều trong tương lai đối với bệnh nhân và bác sĩ, vì có thể giúp được bệnh nhân có một phương pháp chẩn đoán cho bản thân, hy vọng đối với chi phí rẻ, và đối với bác sĩ thì sẽ cho một cái nhìn tổng quan về tình trạng của bệnh. Và em muốn đặt một câu hỏi cho giáo sư là các điều kiện tối thiểu để có thể triển khai các thiết bị point of care tại Việt Nam là như thế nào? Liệu có thể có ứng dụng thực tiễn ở Việt Nam hay không trong tương lai? Hiện nay cái căn bệnh ung thư là tỷ lệ tăng lên rất cao ở trên toàn thế giới, và cái việc mà chẩn đoán và chữa trị ung thư là một vấn đề rất là nóng. Thì như chúng ta đều biết rằng là cái khoa học chung của thế giới rất là phát triển, khoa học của Việt Nam cũng phát triển đi theo. Tuy nhiên thì các cái phương pháp chẩn đoán ấy hiện nay cũng gặp rất là nhiều khó khăn. Cái việc mà ứng dụng các cái công nghệ mới vào để giúp cho hỗ trợ chẩn đoán tôi thấy là rất là quan trọng. Khi mà được biết về cái chủ đề là chẩn đoán ung thư chính xác ấy, thì tôi thấy đây là một cái chủ đề rất là hấp dẫn, vì đây là một cái cơ hội rất lớn để cho các chuyên gia về y tế của Việt Nam, đặc biệt là các bác sĩ trẻ ấy, có cái cơ hội để mà học hỏi. Gần đây thì chúng tôi có đọc một số các cái tài liệu thì thấy là có cái kỹ thuật mới, đó là point of care device, là chẩn đoán ung thư chính xác ấy. Thì tôi thấy rằng là đây là một cái chủ đề tôi cho rằng có thể nó sẽ là cái xu hướng trong tương lai gần. Tuy nhiên thì khi mà tìm hiểu về đây là một vấn đề mới mà, cho nên là tôi có một số các cái vấn đề mà đặt ra cái tiềm năng sử dụng các cái thiết bị point of care device này ở các cái nước đang phát triển, đặc biệt như Việt Nam, thì cần những cái điều kiện như thế nào, khi nào thì các cái thiết bị này có cái giá cả phải chăng mà nó phù hợp với cái điều kiện hoàn cảnh của Việt Nam. Những câu hỏi này sẽ được trả lời ra sao? Hãy cùng đăng ký ngay để tham gia vào hội thảo Innovate Talk số 2 chẩn đoán ung thư chính xác vào lúc 9 giờ sáng theo giờ Việt Nam ngày 26 tháng 7 năm 2022.